thế giới quanh ta nè. Đôi khi thứ bạn thiếu chỉ là một giấc ngủ. Con người bây giờ rất giỏi chịu đựng. Mệt cũng cố, buồn cũng cố, kiệt sức cũng cố. Có những người cả ngày quay cuồng với công việc, tối về vẫn cầm điện thoại tới khuya, đầu óc chưa lúc nào thực sự nghỉ ngơi. Rồi sáng hôm sau lại thức dậy với trạng thái rã rời, nhưng vẫn nghĩ chắc mình chỉ lười thôi. Thật ra không phải lúc nào con người cũng yếu đuối vì tinh thần. Nhiều khi cơ thể bạn chỉ đang quá mệt. Có những người cáu gắt không phải vì họ xấu tính, mà vì họ thiếu ngủ quá lâu. Có những người suy nghĩ tiêu cực không phải vì cuộc đời quá tệ, mà vì đầu óc họ đã kiệt sức. Con người khi mệt quá, nhìn chuyện gì cũng thấy nặng nề hơn bình thường. Một vấn đề nhỏ cũng dễ thành áp lực lớn. Một câu nói vô tình cũng đủ làm tổn thương. Một chuyện chưa xảy ra cũng khiến lo lắng cả đêm. Không phải vì cuộc đời đột nhiên đáng sợ hơn, mà vì tâm trí bạn không còn đủ năng lượng để chống đỡ nữa. Có một điều rất buồn cười, nhiều người chăm điện thoại hơn chăm bản thân. Điện thoại còn biết sạc pin, nhưng chính mình thì không cho nghỉ. Cơ thể mệt vẫn cố làm, đầu óc quá tải vẫn cố suy nghĩ. Rồi đến lúc mất ngủ, stress, kiệt sức mới bắt đầu tự hỏi tại sao mình không còn vui nữa. Có những người ngủ rất ít suốt nhiều năm. Họ tự hào vì mình thức khuya làm việc, tự hào vì mình chịu áp lực giỏi. Nhưng rồi dần dần tâm trạng thất thường hơn, dễ nổi nóng hơn, khó tập trung hơn, và quan trọng nhất, họ không còn cảm thấy bình yên nữa. Con người không phải máy móc, không thể ép mình chạy mãi mà không nghỉ. Có những lúc điều bạn cần không phải động lực, mà là một giấc ngủ thật sâu. Ngủ để cơ thể hồi phục, ngủ để đầu óc bớt căng, ngủ để trái tim được yên tĩnh lại một chút. Người trưởng thành thường xem nhẹ việc nghỉ ngơi, vì lúc nào cũng nghĩ mình phải cố thêm nữa. Tiền chưa đủ, công việc chưa xong, tương lai còn nhiều áp lực, nên cứ ép bản thân tiếp tục. Nhưng thật ra, một người kiệt sức thì rất khó đi xa. Có những người nhìn bên ngoài rất chăm chỉ, nhưng bên trong đang cạn dần năng lượng sống. Không còn hứng thú với điều mình từng thích, không còn kiên nhẫn với người mình thương, không còn cảm giác vui thật sự. Họ nghĩ mình đang mất động lực, nhưng nhiều khi họ chỉ đang quá mệt thôi. Có những đêm nằm xuống, cơ thể rất mỏi, nhưng đầu óc vẫn không chịu ngủ, vì suy nghĩ quá nhiều. Lo công việc, lo tiền bạc, lo tương lai, lo những chuyện chưa xảy ra. Con người càng lớn, càng khó ngủ ngon như lúc còn bé. Ngày nhỏ chỉ cần mệt là ngủ, lớn rồi mệt cũng chưa chắc ngủ được, vì áp lực nằm trong đầu nhiều hơn là nằm ở cơ thể. Có những người mất ngủ quá lâu đến mức quen luôn với cảm giác đó. Sáng dậy mệt, chiều uể oải, đêm lại thức tiếp, rồi cứ nghĩ đó là cuộc sống bình thường của người trưởng thành. Không, con người sinh ra không phải để sống trong trạng thái kiệt sức mãi như vậy. Nghỉ ngơi không phải lười biếng, người biết nghỉ đúng lúc mới là người đi đường dài tốt hơn. Có một sự thật rất quan trọng, khi tâm trí quá mệt, bạn sẽ không nhìn cuộc sống đúng nữa. Lúc thiếu ngủ, con người dễ bi quan hơn rất nhiều, dễ nghĩ tiêu cực, dễ mất kiên nhẫn, dễ cảm thấy cô đơn. Có những chuyện ban ngày nghĩ thấy bình thường, nhưng nửa đêm lại thấy như tận thế. Đó là lý do nhiều người càng thức khuya càng buồn. Không phải vì cuộc đời thay đổi, mà vì tinh thần lúc đó đã quá yếu rồi. Có những lúc đừng cố giải quyết mọi thứ trong trạng thái kiệt sức. Hãy ngủ một giấc trước đã. Sáng hôm sau tỉnh dậy, mọi thứ thường nhẹ hơn rất nhiều. Con người khi đủ năng lượng sẽ mạnh mẽ hơn hẳn. Cùng một vấn đề, nhưng lúc khỏe ta thấy còn xử lý được, lúc mệt ta lại thấy muốn bỏ cuộc.
Nên đôi khi thứ làm bạn gục xuống không phải cuộc đời quá nặng, mà vì bản thân đã mệt quá lâu rồi. Có những người lúc nào cũng tự trách mình chưa đủ cố gắng, nhưng thật ra họ đã cố quá nhiều rồi, chỉ là họ chưa cho mình nghỉ thôi. Con người không thể chữa lành trong khi vẫn tự làm mình kiệt sức mỗi ngày. Có một kiểu trưởng thành rất quan trọng, đó là biết lắng nghe cơ thể mình, biết lúc nào cần dừng, biết lúc nào cần nghỉ, biết rằng bản thân cũng có giới hạn. Không ai mạnh mãi được hết, ngay cả điện thoại quá nóng còn phải nghỉ, huống chi là con người. Có những người cả năm chưa từng thật sự ngủ ngon, lúc ngủ vẫn căng thẳng, vẫn ôm điện thoại, vẫn suy nghĩ liên tục, nên sáng dậy vẫn thấy mệt như chưa ngủ. Giấc ngủ không chỉ là nhắm mắt vài tiếng, mà là lúc cơ thể và tinh thần thật sự được nghỉ ngơi. Có những ngày bạn không cần cố tích cực quá, không cần ép mình mạnh mẽ quá, chỉ cần ngủ sớm hơn một chút, ăn uống tử tế hơn một chút, cho bản thân yên tĩnh hơn một chút, đã khác rất nhiều rồi. Con người hiện đại rất dễ kiệt sức vì não gần như không bao giờ được nghỉ. Tin nhắn, công việc, mạng xã hội, áp lực so sánh, tin tức tiêu cực, mọi thứ xuất hiện liên tục mỗi ngày, nên nhiều người dù không làm việc tay chân nặng vẫn mệt kinh khủng. Đó là kiểu mệt của tinh thần, và kiểu mệt đó không phải cứ cố thêm là vượt qua được. Có khi điều thông minh nhất bạn nên làm là nghỉ ngơi. Có những người nghĩ là tuột lại phía sau, nhưng thật ra một người kiệt sức mới thật sự dễ bị bỏ lại, vì họ không còn đủ năng lượng để sống tốt nữa. Con người không thể chăm sóc ai, không thể yêu ai, không thể làm tốt điều gì nếu chính bản thân mình đã cạn sạch. Nên đôi khi đừng tự ép mình phải mạnh mãi, mệt thì nghỉ, buồn thì ngủ sớm, quá tải thì tạm chậm lại một chút, không sao cả. Cuộc sống không phải cuộc đua xem ai kiệt sức trước, mà là hành trình đủ dài để bạn học cách giữ bản thân mình không gãy giữa đường. Và nhiều khi, sau tất cả những áp lực, những căng thẳng, những suy nghĩ rối tung trong đầu, thứ cứu bạn đầu tiên lại chỉ đơn giản là một giấc ngủ thật ngon thôi. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại cả nhà trong clip sau. Bye bye! Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé!